Kính chào quý vị khán giả. Chỉ còn ít phút nữa thì chương trình Tình Làng Nghĩa Xóm tập 2 sẽ chính thức diễn ra tại đền thần Lộc Hưng, phường Lộc Hưng, thị xã Trảng Bàng, Tây Ninh. Quý vị các bạn thân mến, có thể nói đây là một cái tập mà với ekip của Colorman, cũng anh em Tình Làng Nghĩa Xóm, nó rất là nhiều ý nghĩa và nó rất là đặc biệt. Nếu như ở tập 1 thì cả ekip của mình tổ chức tại một cái trường học ở thành phố Hồ Chí Minh thì mọi thứ điều kiện nó rất là thuận lợi. Nhưng mà ở đây thì từ cái đền thần này mà đi vào trung tâm thành phố là mất khoảng gần 30 phút. Và mọi thứ nó đúng với cái chất mà Colorman rất mong muốn, đó là đi tới từng cái làng, cái xóm trong những cái nơi mà xa xôi nhất để tổ chức những cái chương trình như vậy thì nó rất là ý nghĩa. Mời quý vị các bạn chúng ta sẽ xem một cái phần hậu trường của chương trình Tình Làng Nghĩa Xóm ngày hôm nay nhé. Hơi tối ở đây, hơi tối á. Đây là các anh chị. Mình ra đứng luôn đi, ra đứng mình tranh thủ mình chụp đi chưa. Thưa quý vị khán giả, đây là các anh các chị trong câu lạc bộ đờn ca tài tử ở tại thị xã Trảng Bàng, Tây Ninh. Ủa anh gì cao cao không hát hả ta? Có. Anh đi làm mặt hả? Nó nhanh. Ồ, có tuồng luôn hả? Trời ơi, làm tuồng luôn vui vậy ta. Wow. Mến chào quý vị khán giả đang có mặt tại đền thần Lộc Hưng, cũng như toàn thể quý khán giả đang đón xem livestream trên hai nền tảng YouTube và Facebook. Hôm nay thì cũng là lần chương trình Tình Làng Nghĩa Xóm tập 2 được ghi hình tại Trảng Bàng, Tây Ninh. Và nhân vật của ngày hôm nay đang ngồi kế bên tay phải của Colorman đó chính là ông Phạm Văn Đăng, năm nay là 89 tuổi, và bà Phan Thị Đưa năm nay là 88 tuổi. Rất tiếc là hôm nay, nói tóm lại là cụ Phan Thị Đưa thì cũng đã nằm một chỗ rất là lâu rồi, thành ra là hôm nay không có thể ra tham dự chương trình được, chỉ có mỗi chú thôi. Kính thưa quý vị khán giả, thì lần đầu tiên khi mà Colorman đến thăm cô chú thì cái hình ảnh của chú làm cho mình cảm thấy rất là xúc động. Mình thấy chú ngày là chú cứ phải tiếp sữa cho cô chú đổ vào trong cái ống, một ngày như vậy là 4 cữ đổ sữa cho cô. Thì cái hình ảnh nó làm cho mình không có quên được, và mình khi tìm hiểu thì mình cũng được biết là chú đã làm cái việc đó cũng ròng rã hơn 10 năm trời rồi. Cái tình cảm của chú dành cho của ông dành cho bà thực sự làm cho mình rất là ngưỡng mộ. Mình cũng đã có một cái video trước đó, mình cũng có nói rằng là cái tình cảm của chú với hai cô chú nó mặc dù là U90 rồi nhưng mà nó vẫn đẹp như cổ tích. Thì cụ Phạm Văn Trăng ngày xưa bị một cái thời gian dài là bị bắt làm tù binh, nhưng mà rất may mắn sau đó thì cụ được thả ra và về nhà thì bà vẫn đợi ông trở về, và hai bà gặp lại nhau và sống hạnh phúc cho đến bây giờ. Khi mà được hỏi về bà thì ông luôn luôn rất là tự hào và rất là thương yêu bà, mặc dù bà bị bệnh mà nằm đó rất là lâu rồi, nhưng mà ông cái điều mong mỏi lớn nhất của ông là chỉ cần bà còn sống hay nằm một chỗ thì đó là niềm vui, niềm hạnh phúc lớn nhất của ông. Và ông cũng mong muốn rằng ông được đủ sức khỏe để chăm sóc cho bà đến cuối cuộc đời. Chắc là không chỉ là mình nghĩ rằng là tất cả các bạn, từ dù bạn trẻ hay là những người có gia đình hoặc là tới cái độ tuổi mà U60 như Colorman cũng vậy, chắc là tất cả chúng ta đều mong muốn rằng đâu đó thì có một người bạn đời giống như ông Phạm Văn Trăng. Xin trân trọng giới thiệu với quý vị khán giả nghệ sĩ Châu Thanh.
Dạ, cảm ơn anh. Dạ, trước khi chương trình bắt đầu thì chắc là Cameraman cũng xin phép được chia sẻ một chút xíu, là vì mình cũng có cái duyên với anh Châu Thanh trong một cái chương trình gọi là show diễn cuộc đời và dấu ấn huyền thoại. Thì sau đó anh Thanh có nói với mình rằng là Vũ Điền ơi, anh rất là thích mấy cái chương trình của em làm. Thì lúc nào mà em có làm chương trình gì mà mang tính thiện nguyện hay là giúp được người, giúp đời thì em cứ gọi anh. Và cũng thưa với quý khán giả là vì ban tổ chức cũng trong một cái tình trạng rất là gấp rút, thành ra là cũng gọi cho anh Thanh rất là gấp. Nhưng mà rồi anh Thanh cũng sắp xếp, anh Thanh bỏ xô bỏ chậu hết để đi tham gia cái show mà có thể nói là không biết dùng cái từ gì nó đúng cái chất tình làng nghĩa xóm. Dạ thưa anh, anh là người Tây Ninh luôn phải không anh? Phải, anh là người ở Phước Trị, Trảng Bàng. Dạ. Anh cũng huyện này nhưng mà ở Dạ. xã Canh Tây. Dạ. Nhà anh ở gần bên Campuchia. Dạ. Gần biên giới Campuchia. Dạ. Phước Trị. Dạ thưa anh, thì cảm xúc anh ngày hôm nay thì nó như thế nào anh? Hôm nay anh rất là vui mừng khi được biết là chương trình Tình Làng Nghĩa Xóm do em là cái người tổ chức ra để giúp cho tất cả những mảnh đời khó khăn. Và cái điều anh mừng nhất là hôm nay chương trình đã được về quê hương Tây Ninh của anh, tại nơi Trảng Bàng, một nơi mà rất nhiều kỷ niệm. Chỗ vùng đất Trảng Bàng này ngày xưa lúc anh chưa đi hát đó, anh thường qua đây ở suối Bà Tươi anh đi nhổ đậu. Rồi anh đi đặt lúa, cắt lúa mướn rồi ở bên đây nhiều lắm. Vậy hôm nay về đây tự nhiên những cái hình ảnh yêu thương của năm tháng ấy nó làm cho mình cảm xúc vô cùng luôn. Xin cảm ơn em thật nhiều vì em đã đem chương trình đến với quê hương anh. Anh xin chúc em và tất cả anh em ở đoàn cùng với tất cả các mạnh thường quân được sức khỏe và trong cuộc sống lúc nào cũng được thành công những công việc gì mà em đã có những ý tưởng để giúp cho đời. Suốt chặng đường vừa qua thì bao giờ anh cũng theo dõi hình ảnh của em. Vì em là một cái người mà anh rất là quý mến. Tại vì em có một cái trái tim, tấm lòng nhân ái đó. Vì vậy nên mỗi bước chân của em đi đâu, anh theo dõi em đi tới ngoài Trung luôn nữa. Nên anh chúc em nhiều sức khỏe. Và Châu Thanh cũng xin mời bà con quê hương mình dành một tràng pháo tay để tặng cho Cameraman và tất cả đoàn đã đến quê hương mình. Cảm ơn em nhiều. Dạ. Em cảm ơn anh nhiều. Tình cảm của anh dành cho em cũng như là các anh em trong ekip. Dạ, chắc là trước khi bước lên sân khấu thì chắc hỏi anh Thanh Điền. Dạ, kính thưa quý vị khán giả, thì chắc là tất cả quý vị khán giả mà có xem hay thường xem trên mạng xã hội á, hoặc là các cái chương trình của Cameraman nói riêng cũng như chương trình Điền Quân thì chắc là không có xa lạ gì với nghệ sĩ guitar Thanh Điền. Và ở đây thì cũng xin chia sẻ với khán giả là anh Thanh Điền thì ảnh sức khỏe không có tốt, ảnh đi xe không có được, đi xe hơi là ảnh bị rối loạn tiền đình, ảnh đi xe không có được đó. Nhưng mà ảnh nói anh Vũ Điền phải cho tôi là cứ chương trình nào xa cách mấy cũng cho tôi đi lên, tôi có thể là nếu tôi nằm dài nó cũng được, miễn sao tới nơi được. Thanh Điền nói vài lời với quý vị khán giả ở tại Lộc Hưng, Trảng Bàng, Tây Ninh nha. Cái này nói thiệt luôn nha, bây giờ là hồi hôm đó, hồi đêm hôm đó anh Điền nghe nói đi Trảng Bàng là cái như là cái nói có nghệ sĩ Châu Thanh là cái như Thanh Điền cái bằng nói thiệt là ngủ không được đó. Cái bằng rào rực ạo rực náo nước háo hức chữ lắm, trời ơi cũng đi cho nó tới luôn đó. Bây giờ ngủ không được luôn, hôm bây giờ thức trắng luôn, không ngủ được. Bởi vì đi lên trên này mà gặp chị em anh em trên đây là cái như là thấy là vui lắm, vui rất là vui luôn. Bây giờ ước gì được liên lần nữa lên đây nữa. Chắc là quý vị khán giả mình cũng nhìn xa quá cũng không thấy, nhưng mà hôm nay là anh Thanh Điền gọt cái đầu như láng cón luôn á, láng hơn Cameraman nữa, dạ bóng hơn luôn á, Bóng lộng, bóng lộng. Dạ rồi, thôi thì không mất thời gian nữa, chúng ta sẽ bắt đầu bước vào chính thức chương trình nha. Xin được chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Tình Làng Nghĩa Xóm. Chương trình Tình Làng Nghĩa Xóm do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty Điền Quân Group thực hiện và được phát sóng vào lúc 19 giờ 30 phút tối thứ Sáu hàng tuần
trên HTV7. Kính thưa quý vị các bạn, để chương trình ngày hôm nay được diễn ra trong một cái bầu không khí mà thực sự rất là ấm cúng và đặc biệt như thế này ở trong một cái sân đình, thì chúng tôi thực sự rất trân trọng và cảm ơn các đơn vị sau đây. Đầu tiên là chúng tôi xin được gửi lời cảm ơn chân thành và sâu sắc đến Phòng Văn hóa và Thông tin thị xã Trảng Bàng, Tây Ninh. Xin được gửi lời cảm ơn đến Ủy ban Nhân dân thị xã Trảng Bàng, Ban Khánh Tiết Đình Thần Lộc Hưng thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh cũng đã theo rất là sát với ekip và hỗ trợ tối đa. Sáng nay rồi cũng gặp anh trưởng ban anh trưởng ban Khánh Tiết cũng có dắt hôm nay đi một vòng, rồi cũng tâm sự, cũng nói chuyện rất là nhiều. Dạ, cảm ơn anh cùng với ban Khánh Tiết đã ủng hộ cho chương trình được diễn ra tại đây. Dạ, xin trân trọng. Xin được cảm ơn đơn vị Coleman Food là đơn vị tài trợ quà tặng cho nhân vật ngày hôm nay. Và kính thưa quý vị và các bạn, chắc có lẽ là chúng ta sẽ bỏ qua cái phần giới thiệu nhân vật chính của ngày hôm nay, bởi vì ở trong cái phần đầu chương trình lúc livestream thì mình cũng đã giới thiệu rồi. Nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay đó là chính là ông bà cụ Phạm Văn Chăng và bà Phan Thị Đưa, gần 90 tuổi tại phường Lộc Hưng này, thị xã Trảng Bàng, Tây Ninh. Và ở đây thì cũng xin đặc biệt gửi lời cảm ơn đến chị Trang ở Phòng Văn hóa Trảng Bàng, Tây Ninh đã xe duyên, đã đưa duyên để Coleman về với cái vùng đất này. Thực sự thì rất cảm động, không biết nói gì hơn, và cũng mong là thời gian sắp tới sẽ còn rất nhiều chương trình nữa để quảng bá du lịch, văn hóa, đất nước và con người ở tại Trảng Bàng, Tây Ninh. Và một cái điều làm cho Coleman cũng như ekip của Tình Làng Nghĩa Xóm rất là xúc động, đó là hôm nay là sân đình đông kính luôn. Lúc đầu thì ban tổ chức để ghế rất là thưa thớt và cũng chịu dự tính là khoảng chừng 50-60 ghế thôi, thì cũng không nghĩ là ở trong đây thì là xóm làng thì nhà nào nhà nấy cách nhau khoảng cũng cả cây số mà không biết, nên là sợ cũng không, bà con cô bác không đến được. Nhưng hôm nay rất là xúc động, ở dưới rất là đông kính luôn, cho nên là mình thấy ra xa có một số bà con vẫn đứng luôn. Cũng mong bà con cô bác thông cảm giùm. Lần đầu tiên tổ chức mà trong một cái khuôn viên mà nó nói chung nó xa xôi như vậy, rồi trong một cái sân đình vậy, thật sự thì ban tổ chức chúng tôi cũng không có lường trước được. Mong quý bà con cô bác thông cảm giùm. Và bây giờ thì xin mời quý vị khán giả chúng ta cùng đến với những cái tiết mục văn nghệ đúng chất Tình Làng Nghĩa Xóm. Và ở đây xin được giới thiệu các anh chị nghệ sĩ địa phương sẽ góp sức để hỗ trợ cho nhân vật chúng ta ngày hôm nay. Kính mời quý vị các bạn đến với cái tiết mục đầu tiên của ngày hôm nay. Tân cổ điệu buồn phương Nam, nhạc Vũ Đức Sao Biển, lời cổ Anh Kiệt, qua phần trình bày của chị Hồng Đào, Hồng Thấm và ban nhạc đàn ca tài tử thị xã Trảng Bàng. nàng ơi về dinh. Xin tạm biệt. Xin tạm biệt. Xin được cảm ơn anh Minh Thuận, chị Kim Chi cùng ban nhạc đàn ca tài tử thị xã Trảng Bàng. Quý vị các bạn thân mến, và bây giờ thì mời quý vị các bạn đến với tiết mục thứ 5, Tân cổ đêm mưa nhớ mẹ, nhạc Võ Hoàng Lâm, cổ nhạc Lý Bông Dừa, với phần trình bày của anh Nhật Thông và ban nhạc đàn ca tài tử
thị xã Trảng Bàng. Kính thưa quý vị các bạn thân mến, thì trước khi chúng ta đến với cái tiết mục thứ 5 của anh Nhật Thông thì Coleman cũng vui mừng thông báo với quý vị khán giả đã có một khán giả ở bên Úc, đó là anh Khải ở Sydney, đã gửi tặng ông bà 5 triệu. Chị Demi Foster ở Mỹ gửi tặng ông bà 2 triệu. Cô bé Năm Đánh Canh ở Trảng Bàng gửi tặng 200.000. Xin gửi lời cảm ơn chân thành đến anh Khải, chị Demi và cô bé Năm. Và quý vị các bạn thân mến, thì với những quý khán giả ở xa thì chúng ta có thể liên hệ với bạn Miri 0933 755 543 để ủng hộ cho ông Chăng và bà Đưa. Rồi bây giờ mình sẽ hát cái bài Thao Thức Vì Em, tân nhạc của Lâm Phương và lời giọng cổ thì của Huyền Châu. La trưởng ha. Rồi, ấy dặn luôn nha, vừa dứt câu 1 xong cái Châu rồi vậy ha. Bắt đầu ha. Một trong tay nữa bà con ơi. Xin phép chú Thanh ngồi nha. Em ơi suốt đêm thao thức vì em, vì nơi ra từ lúc anh ra về, rằng mãi đây anh lại thắm ước nguyện trọn một đời là mình luôn luôn có đôi. Quân ơi, anh đang tìm em đây. Bà con ơi, bà con ơi, bà con ơi, hôm nay tôi về Lộc Hưng để tìm Thục Quanh bà con ơi. Có ai thấy Thục Quanh đến đây không bà con? Đâu? Quanh ơi, anh đang tìm em đây. Nhiều đêm thức tròn để em nhớ thương em, nhớ qua làm sao biết ngỏ tìm. Tay trắng anh nào mơ với mong, nên tình hai đứa vâng tỷ mấy á. Dạ, xin cảm ơn. Rồi xin gửi lại ban tổ chức đây, gửi cho Coleman. Ban tổ chức chúng tôi xin được gửi lời cảm ơn chân thành đến nghệ sĩ Châu Thanh, guitar Thanh Điền, anh Nhật Thông, Minh Thuận, Hồng Đào, Hồng Thắm, Hồng Thơm, Nhật Trường, anh Trọng Nhân, chị Kim Chi cùng ba thầy đờn của chúng ta. Xin gửi lời đặc biệt cảm ơn đến ban khánh tiết của Định Thần Lộc Hưng đã tạo điều kiện cho chương trình Tình Làng Nghĩa Xóm được diễn ra trong một cái đêm phải nói thực sự là quá ấm cúng và nó rất là ý nghĩa như hôm nay. Và có lẽ là những cái nén nhang mà của ban tổ chức chúng tôi, có lẽ là các chư thánh thần ở đây rồi các chư vị chiến sĩ, liệt sĩ ở đây cũng ủng hộ, cho nên hôm nay trời không mưa. Dạ sáng đứng là coi như nói thôi hôm nay chắc tiêu rồi. Dạ sáng đứng nhang mà tất cả không phải có mình để kiếp mà tất cả các anh chị nghệ sĩ đều như vậy. Xin cảm ơn tất cả. Mời các phần quà lên đây mình gửi tặng. Dạ ở đây thì đây là các phần quà lưu niệm của Coleman. Và Coleman thì có làm gia vị nước tương, nước mắm, mì gói rồi và một số cái sản phẩm. Dạ xin gửi đến tất cả các anh chị. Đó bây giờ bắt đầu trời mới ngã mưa. Dạ thôi dạ bây giờ thì xin được phép dạ mời các anh chị em nghệ sĩ chúng ta trở về bước xuống bên dưới. Và xin mời chú xin mời bác Chăng bước lên bước lên sân khấu để chúng ta công bố số tiền thu được từ đêm diễn ngày hôm nay. Dạ mình mời các thành viên gia đình đưa bác lên giùm. Dạ kính thưa quý vị khán giả, tổng số tiền bà con cô bác đóng góp từ xa cho ông bà Chăng và Đưa như sau. Cảm ơn anh Nguyễn Phan Đỗ An Kiều 200.000, cô chú Phi Toàn 3 triệu, ông bà Trương Cơ Nguyễn Thị Năm 2 triệu, anh Bùi Trung Quốc 200.000, chị Demi Foster 2 triệu, bánh canh bé Năm 200.000, chị Hân Tani Gap 2 triệu và tả sữa
chú BH 5 triệu, anh Khải Sydney 5 triệu, anh Thanh quận 7 1 triệu, dì Út Chon 2 triệu, Võ Thị Thu Nga 100 ngàn, Lê Minh Toàn 500 ngàn, Tam Phạm 100 ngàn, Ban Khánh Tiết Đình Thần Lộc Hưng 1 triệu, anh Minh Trọng câu lạc bộ đàn ca tài tử xã Hưng Thịnh 500 ngàn, chị Nguyễn Thị Nhu 500 ngàn, anh Hiếu công ty quảng cáo Tầm Nhìn Việt 5 triệu, Út Huyền phường An Tịnh 200 ngàn, Nguyễn Thị Liên Khương 1 triệu, Nguyễn Văn Hợp 500 ngàn, thì Ánh Tuyết 100 ngàn, chị Vô 400 ngàn, Trọng Nhân 500 ngàn, chị Nguyên 100 ngàn, khán giả tại chỗ 100 ngàn, khán giả chuyển khoản 500 ngàn, Trần Thị Thu Cúc 1 triệu, Nguyễn Nhật Thanh 200 ngàn, tập thể ngân hàng nông thôn khu công nghiệp Trảng Bàng Tây Ninh 2 triệu, chị Ngọc Mai ấp Chánh 200 ngàn, con gái chú Châu Thanh 2 triệu, công ty Natrumax 2 triệu. Dạ, tổng số tiền bà con của bác ủng hộ từ xa là 41 triệu 100 ngàn đồng, cộng với số tiền của bà con của bác tại chỗ là 5 triệu 93 ngàn. Như vậy là tổng số tiền quyên góp được trong cái buổi biểu diễn ngày hôm nay là 46 triệu 193 ngàn đồng. Bên cạnh đó trong cái phần 41 triệu 100 ủng hộ từ xa, đây trong đây đang bị thiếu 2 triệu. Cái này là tại chỗ. Là cộng thêm 20. Dạ, và bên cạnh đó còn có thêm 20 triệu đồng của ban tổ chức Tình Làng Nghĩa Xóm. Như vậy là tổng cộng ngày hôm nay tổng số tiền sau buổi biểu diễn này tổng số tiền là 66 triệu 193 ngàn đồng. Dạ, xin được gửi lại lời gửi đến cho ông bà và gia đình. Dạ, dạ. Chân thành cảm ơn ban tổ chức. Dạ, ông nói thì Nhà Thái Điền và trại truyền hình dạ. của Chính phủ mình và nhà tài trợ, tôi chân thành cảm ơn. Chứ tôi không có biết gì đâu, quá cho nhiều. Thôi giờ Dạ. Dạ. thôi vậy hết rồi đó. Dạ, một lần nữa xin cảm ơn tất cả tình cảm của ông bà, cô chú bác, anh chị em ở tại Lộc Hưng đã đến rất là đông ủng hộ cho chương trình Tình Làng Nghĩa Xóm ngày hôm nay, và những cái phần quà của quý khán giả từ vật chất cho tới tiền mặt, nó là một cái món quà tinh thần rất là lớn đối với ông bà và với chúng tôi những người làm chương trình nữa. Và cũng xin hẹn gặp lại tất cả quý khán giả đang xem livestream vào tuần tới tại Phan Thiết, Tình Làng Nghĩa Xóm tới đến Phan Thiết. Dạ rồi. Dạ rồi. Cảm ơn. Dạ rồi, xin cảm ơn ông, cảm ơn gia đình. Dạ. Dạ, ông về nha, ông khỏe nha. Dạ, thôi một chút ráng coi như là lo thêm cho bà được thêm 20 năm nữa, 100 tuổi rồi mình tính tiếp ha. Dạ. Dạ.